Chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking món chay ngon. Các bạn thấy không? Đây là cái dĩa hột vịt luộc của mình nè các bạn. Hột vịt chay nha các bạn. Những cái nguyên liệu thì mình rất là vô cùng là dễ tìm kiếm lên ở các chợ luôn á các bạn. Làm cũng rất là đơn giản luôn ha. Nè, cái trồng trắng ở ngoài thì nó giòn ha, nó mềm và nó hơi giòn giòn dai dai đó các bạn. Còn trồng đỏ ở trong thì nó béo béo ha. Các bạn thấy hấp dẫn không? Cái này thì các bạn có thể ăn kèm với lại nước tương các bạn, em chấm các bạn dầm ra ăn với lại nước tương ha, hoặc nước mắm nè. Mình có thể chấm với lại muối tiêu ăn cũng rất là ngon nha. Các bạn cũng có thể mình đem mình kho thịt nữa các bạn ha. Đó, bạn thấy hấp dẫn không? Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là hột vịt nha, hột vịt chay nha, vịt luộc chay. Trước tiên nguyên liệu thì mình sẽ có đây là bột cao câu này nha các bạn, mình sẽ sử dụng bột cao câu dẻo ha. Với lại một ít đây là bột màu điều nè. Đây thì mình sẽ sử dụng 70g đậu nành đó, đậu xanh đó các bạn ha. Đậu xanh mình đã đại vỏ như thế này ha. Thì tiếp theo thì mình sẽ có đây là sữa nè, các bạn có thể sử dụng bằng sữa tươi ha, hoặc là sữa đậu nành cũng vẫn được, nhưng mà nhớ là sữa không đường nha các bạn. Đây là mình sẽ sử dụng đây là 150ml nước lọc ha, lại 150 lít sữa tươi. Đây là những cái khuôn để mình làm cái trứng đó các bạn ha. Những cái khuôn này thì các bạn mua ở chợ có rất là nhiều, những cái chỗ mà người ta bán đồ chơi cho con nít đó các bạn, rất là nhiều luôn. Bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên thì chúng ta sẽ đem ngâm đậu trước nha các bạn. Các bạn ngâm đậu ha, để chừng 1 tiếng rồi mình sẽ đem đi nấu nha. Đấy, các bạn để vô thau để 1 tiếng thì mình sẽ đem đi nấu. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi quậy rau câu nha các bạn. Rồi mình sẽ sử dụng cái chén nước này nha các bạn, cái chén nước lọc nè. Rồi mình sẽ cho bột rau câu vô ha. Mình cho 1 muỗng cà phê dung nha các bạn. Rồi các bạn để vô, các bạn quậy ra, quậy cho nó tan hết cái phần rau câu này của mình ra nha. Rồi bây giờ mình đã quậy cho nó tan như thế này rồi các bạn, nó tạo một độ sánh như thế này ha. Thì mình sẽ cho sữa vô đây nha. Rồi các bạn cũng quậy cho nó đều, tan đều ra luôn. Rồi mình mới để vô trong nồi mình nấu nha các bạn. Rồi mình sẽ cho nó vào một cái nồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bắt bếp lên mình nấu ha. Thì các bạn cứ quậy khuấy như thế này nè, cho nó đều như thế này ha. Thì khi nào cái nước của mình nó nóng lên đó các bạn ha, mà nó tan những cái hột này nè, cho nó trong hết là được ha. Mình không cần nó sôi quá đâu các bạn. Thì các bạn cứ khuấy đều như thế này. Thì mình đã nấu xong rồi đó các bạn. Nãy mình quên quay lại cho các bạn xem ha. Thì mình đã do cho nó thành những cái viên như thế này nè, nó tròn như thế này, để mình làm cái trồng đỏ của trứng vịt nha. Mình đã cho vô đây một ít màu điều luôn đó các bạn. Bây giờ cái nồi rau câu của mình thì nó đã sôi nè các bạn thấy không? Thì nó cũng đã trong luôn rồi nè ha, nó không có còn cái cục trắng trắng hồi nãy nữa các bạn. Như thế này thì đã được rồi đó các bạn. Giờ bắt đầu mình sẽ đem đi đổ nha.
Mình để lên bếp luôn các bạn, để mình đem xuống dưới thì nó nguội nó sẽ mau đặt lại ha. Mình sẽ để lên bếp luôn. Cho đây là những cái khuôn của mình đó các bạn ha. Mình đã tạo như một cái lỗ như thế này nè, lát mình đổ cho nó dễ ha. Cái khuôn của mình thì mình có thể dỡ nó ra như thế này được. Các bạn cứ dỡ nó ra như thế này nè. Rồi bây giờ bắt đầu, bây giờ mình sẽ đổ nè các bạn. Các bạn đổ vô trên cái phần này trước nha. Các bạn đổ vô từ khuôn như thế này nè, cho nó vừa hơi gáo gáo thì mình để cái chồng đỏ vô nha. Các bạn để cho nó hơi khô một xíu nha, rồi mình hãy đổ nữa nha các bạn. Để mình để nó còn lỏng quá, nó còn ướt quá thì mình sẽ đổ vô, nó sẽ không có nó trào cái nhân của cái phần chồng trắng của mình lên đó, cái chồng đỏ nó sẽ lượn xuống dưới luôn. Rồi bây giờ cái mặt nó thì nó hơi ráo rồi đó các bạn, bây giờ mình sẽ cho chồng đỏ vô nha. Chỉ hơi hơi thôi các bạn, nó chưa có đặt mấy. Các bạn cứ cho nó vô đi, rồi mình sẽ đậy cái nắp này lại ha. Mình sẽ cho nó vô tiếp theo nữa. Các bạn, vậy là được ha. Bây giờ mình sẽ đậy nó lại đây. Các bạn đậy nó như thế này ha, tại vì nó có cái khớp, đậy rất là dễ không các bạn. Rồi bây giờ mình đã đậy nó lại hết rồi các bạn. Mình sẽ dùng cái ống kim tiêm này ha, để mình bơm những cái phần nắp ở trên nè. Đó, các bạn cứ ghim nó vô, bạn bơm nó vô. Mỗi một cái trứng vậy thì các bạn sẽ bơm vô cho mình 2 ống nha, nó mới đầy các bạn. Các bạn muốn làm nhiều hơn thì các bạn sẽ bơm nhiều hơn nha. Thì mình đã làm bơm nữa được khoảng bao nhiêu trứng nữa nè các bạn. Bây giờ mình sẽ bơm thêm một tay ống nữa. Bạn bơm từ từ thôi nha, để cái hơi nó bị dội, bị trào ra đó các bạn. Đó, nó bị dội hơi cái nó trào ra đó ha. Các bạn cứ bơm từ từ vô. Các bạn cứ bơm lần lượt như thế cho đến hết những cái quả trứng. Rồi nè các bạn, giờ mình đã đổ xong rồi đó các bạn. Bây giờ mình chỉ đợi cho nó nguội ha, để cho nó nguội thiệt nguội nữa các bạn. Làm
mình có thể lấy nó ra rồi đấy. Thì xong rồi nè các bạn, những cái trứng vịt chai của mình á, những cái trứng vịt luộc của mình nó đã hoàn thành rồi các bạn. Các bạn thấy nó hấp dẫn không? Nó rất là giống cái hột vịt của mình luôn ha. Đó. Đó các bạn. Cái hột vịt này thì các bạn có thể mình ăn với lại muối tiêu ha, hoặc là các bạn ăn với lại nước tương á, mình dầm ra ăn cũng rất là ngon nha các bạn. Với là mình chấm muối tiêu ăn được cũng rất là bắt luôn. Các bạn đem kho thịt nè ha, rất là ngon nha. Rồi bây giờ cái món hộp vịt luộc chay của mình thì giờ đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.